Rồi, anh em vừa được chiêm ngưỡng cái đoạn trailer rất là công phu và đẹp mắt đến từ nhà phát hành, giới thiệu về cái tính năng mới có sắp được cập nhật trong cái bản cập nhật 8.0 tới đây. Rồi, trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giải thích và minh họa rõ hơn một chút về cái cơ chế cũng như là cái tính năng hoặc là cái loại quân đội mới này để cho anh em chúng ta có thể tham khảo và xem trước. Ok. Rồi, chúng ta sẽ cùng nhau xem lại các cái phân cảnh này ở góc độ quay chậm. Đây là cái góc độ đầu tiên là các đơn vị tiêm kích muốn tấn công vào một vùng lãnh thổ nhưng có cái khiên bảo vệ, và hỏa lực của các đơn vị ném bom này không gây ra bất cứ thiệt hại nào cho các đơn vị về mặt đất. Rồi, nếu bạn có để ý kỹ ở một vài khung hình trước là chúng ta sẽ thấy một cái tòa nhà này. Đây chính là cái tòa nhà được gọi là Titan, và tòa nhà này nó sẽ có tác dụng bảo vệ tất cả những căn cứ của đồng minh khi đặt trong cái vùng mà nó có thể bảo vệ được. Ok, quay trở lại cái trò chơi của chúng ta thì đây là cái giao diện khi mà các căn cứ được đặt trong cái vùng hoặc là cái ngôi làng mà cái Titan nó bảo vệ. Và khi được đặt ở trong này thì các căn cứ nó có hiện một cái khiên. Bạn sẽ không thể tấn công bất kỳ các căn cứ nào khi có các cái khiên này. Nó khá giống với các trạng thái của NPC khi mà chưa đến thời kỳ mở khóa ở trong trò chơi game này. Rồi, chúng ta có những thông tin cơ bản về cái Titan này, bao gồm là liên minh xây dựng là ai, thợ xây tức là cái người xây lên cái Titan này là ai, thông tin về trạng thái của Titan là Titan cơ bản hay là Titan nâng cao, rồi số lượng binh đoàn đang được đồn trú để phòng thủ cái Titan này và số lượng có thể đồn trú được cho cái Titan này nhé, và trạng thái lãnh thổ hiện tại. Và bạn có thể thấy cái vạch HP của cái Titan này khá là thấp, bởi vì là giai đoạn xuất phát khi xây dựng nó sẽ có một chút sinh lực thôi. Và để tăng cường cái sinh lực này, chúng ta sẽ có thể sử dụng các máy bay do thám với cái giá 500 siêu hợp kim cho mỗi lần sửa chữa. Và mỗi lần sửa chữa chúng ta có thể phục hồi được 5% độ bền của cái Titan này. Rồi, sau khi xây dựng được xong Titan, chúng ta có thể bổ sung quân đồn trú ở trong Titan này, và số lượng quân đồn trú sẽ phụ thuộc vào cái công nghệ của người xây dựng ra Titan đó. Như vậy là cái người xây dựng ra công trình Titan này rất quan trọng, và khi xây dựng xong nó cần phải có sự hỗ trợ của những người chơi khác để giúp cho độ bền tối đa của Titan này lên cấp cao nhất có thể. Và quân đội đồn trú ở trong Titan này cũng cần phải lựa chọn cẩn thận để có thể phòng thủ tốt nhất về cái Titan. Bởi một khi Titan bị phá hủy thì các căn cứ nằm bên trong lãnh thổ đó cũng sẽ bị phá hủy theo. Còn Titan vẫn còn tồn tại thì các căn cứ vẫn sẽ được bảo vệ. Rồi, ở khung cảnh tiếp theo của video clip chúng ta được thấy xuất hiện một siêu pháo đài bay khổng lồ, một cái cấu trúc rất phức tạp và nhìn rất là ngầu xuất hiện ở trên màn hình với rất nhiều nòng súng và ụ pháo. Thì để tấn công được các Titan này bắt buộc phải sử dụng đơn vị hoặc là sử dụng loại quân đội này mới có thể phá hủy được lớp khiên. Và một khi phá hủy được lớp khiên đó thì chúng ta có thể tấn công các căn cứ bình thường. Rồi, cái đơn vị to đùng đó chính là siêu pháo đài bay mà bạn đã được nhìn thấy ở trên màn hình ở đây. Rồi, trong phần tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách để khởi động một cuộc tấn công từ siêu pháo đài bay. Và sau khi tấn công từ siêu pháo đài bay thì các quân đội của chúng ta nó sẽ thực hiện các hành động như thế nào. Hãy chờ xem nhé. Thì chúng ta có thể sử dụng các siêu pháo đài bay để tấn công vào những người chơi hoặc là những cái lô cốt khắc họa ở trên bản đồ có hình dạng như thế này, hoặc là các căn cứ Titan của những liên minh khác. Ở đây mình sẽ minh họa cho việc là thiết lập cái siêu pháo đài bay để tấn công vào một mục tiêu như thế nào. Chúng ta chỉ việc lựa chọn mục tiêu thì nó sẽ có thêm một cái nút nữa là liên quan đến triệu tập cái cuộc tấn công tập hợp. Chúng ta chỉ việc tích vào đây và nó sẽ có cái giao diện liên quan đến các siêu pháo đài bay, và chúng ta có độ bền của các siêu pháo đài bay này. Về độ bền thì nó sẽ tính ở mức lực chiến mức thấp nhất và mức cao nhất theo cái thông tin mô tả ở đây, thì chúng ta có thể tìm hiểu thêm. Và cái phần độ bền này chúng ta có thể được sửa chữa bằng cách sử dụng các máy bay do thám.
và lượng tham gia tối đa của những người chơi khác gửi quân vào trong cái siêu pháo đài bay này của mình hiện tại là 5. Chúng ta có thể nâng cấp cái này lên bằng công nghệ nhé. Rồi chúng ta lựa chọn. Thế thì ở tiếp theo là chúng ta sẽ điền tên của cái cuộc tập hợp này và lựa chọn về thời gian. Đấy. Lựa chọn về thời gian để diễn ra cái quá trình đợi những người chơi khác đưa quân của họ đến tham gia vào cái cuộc tập hợp này. Chúng ta có 4 mốc là 5 phút, 10 phút, 15 và 30 phút tùy thuộc vào cái thời gian đợi của bạn. Ví dụ mình chọn là 5 phút. Và cái thứ hai, mình có thể lựa chọn chủng loại quân mà mình cần cho cái cuộc tập hợp đó. Ví dụ mình chỉ cần những đơn vị là pháo hoặc là những đơn vị là SH cộng với lại xe tăng chiến đấu chủ lực chẳng hạn. Ok. Đấy, và chúng ta sẽ lựa chọn các cái đơn vị mà mình muốn đưa vào cái siêu pháo đài bay này nhé. Và bên dưới này nó sẽ có thêm 2 cái nút nữa là đợi những người chơi khác đưa quân của họ đến cái siêu pháo đài bay của mình, hoặc là chúng ta sẽ khởi hành ngay khi mà chúng ta có những cái đơn vị quân đội. Và để bắt đầu cái cuộc tập hợp này thì chúng ta sẽ cần phải tiêu tốn cái siêu hợp kim ở mức là 500 cái siêu hợp kim liền. Hiện tại thì mình mới chỉ có 210 cái siêu hợp kim thôi. Cái siêu hợp kim này thì chúng ta có thể tìm kiếm được nó ở trong cái nhà máy sản xuất siêu hợp kim, tiêu diệt các cái pháo đài của Hắc Quả màu đỏ ở trên bản đồ, hoặc là thực hiện các cái cuộc tập hợp, hoặc thậm chí là chúng ta có thể mua ở trong cửa hàng VIP để lấy ra được cái siêu hợp kim này. Rồi, hình ảnh tiếp theo anh em đang được xem về một phân cảnh sử dụng siêu pháo đài bay để tấn công vào pháo đài Hắc Quạ level 9 màu đỏ. Thì khi chúng ta tấn công vào các pháo đài Hắc Quạ thì chúng ta có thể sử dụng số lượng quân đội tối đa mà nghiên cứu cho phép. Còn nếu chúng ta sử dụng siêu pháo đài bay này vào các công trình, các căn cứ của người chơi ở trên bản đồ thì chỉ được tối đa là 5 đơn vị quân thôi, để tránh trường hợp là nó mất cân bằng cho trò chơi. Còn khi mà siêu pháo đài bay này thực hiện cuộc tấn công vào các Titan hoặc các pháo đài Hắc Quạ thì nó có thể được hỗ trợ từ nghiên cứu lên tới 15 đơn vị lính tất cả, so với cả hai cái cây công nghệ tập hợp cơ bản và tập hợp nâng cao. Và như các bạn có thể thấy là cái tốc độ di chuyển của siêu pháo đài bay này khá là chậm. Một phần là để cho những người chơi có thể đóng góp các đơn vị máy bay do thám để sửa chữa các siêu pháo đài bay này. Bởi vì ban đầu cái phần siêu pháo đài bay có lượng độ bền rất thấp, chứ không được đầy đủ như trong video anh em đang được xem. Mà muốn nó đầy thì chúng ta phải sửa chữa từ người chơi. Mà mỗi lần sửa chữa chúng ta sẽ tốn 500 cái cục siêu kim loại. Nó rất là tốn kém anh em nhé. Còn nếu như chúng ta để cái độ bền của siêu pháo đài bay nó quá thấp thì có thể sẽ bị tấn công bởi căn cứ của đối phương, hoặc là Titan của đối phương nó phản công, thì như thế nó sẽ bị thất bại. Rồi anh em được nhìn thấy là sau khi về đích thì tất cả các quân đội của người chơi sẽ tự động giải tán và trả về căn cứ của người chơi. Và có một lưu ý cuối cùng quan trọng là chúng ta không thể điều khiển cái quá trình bay của siêu pháo đài bay này. Rồi, kết luận lại là chúng ta có một công trình gọi là Titan. Titan này sẽ bảo vệ tất cả những căn cứ nằm trong lãnh thổ mà nó kiểm soát. Bạn muốn tấn công các căn cứ đó sẽ phải phá hủy các Titan trước. Và để phá hủy được các Titan thì phải sử dụng các siêu pháo đài bay để tấn công. Quá trình xây dựng Titan sẽ sử dụng các máy bay do thám để tăng cường độ bền của Titan. Quá trình tấn công các Titan bạn phải sử dụng các siêu pháo đài bay. Và để sửa các siêu pháo đài bay bạn cũng phải sử dụng các máy bay do thám với giá mỗi lần là 500 siêu hợp kim. Ok. Và khi tấn công xong Titan thì chúng ta mới có thể tấn công được vào các người chơi. Bạn có thể hoàn toàn sử dụng các siêu pháo đài bay để tấn công vào mỗi người chơi, nhưng số lượng người quân huy động được ở trong liên minh sẽ thay đổi khác nhau. Khi bạn tấn công vào một công trình Hắc Quạ trên bản đồ thì sẽ được tối đa dựa vào cái phần nghiên cứu. Còn khi bạn tấn công vào căn cứ của một người chơi thì nó sẽ luôn luôn là 5 đơn vị quân đội của đồng minh để tránh trường hợp mất cân bằng. Ok.
Rồi, như vậy là thông qua video clip vừa rồi thì hy vọng anh em đã có được cái nhìn tổng quan nhất về cái công trình mới và một cái đơn vị mới cho cái bản cập nhật WordPress 8.0. Rồi, cuối cùng xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau liên quan đến các video về bản 8.0 tiếp theo nhé. Ok, goodbye, see you again.